chào Quốc Hội. Xin chào mừng quý vị đã đến với số đặc biệt ngày 26 Tết của chương trình Vợ Chồng Son. Thưa quý vị, hôm nay là ngày 26 Tết rồi. Với con nít á, thì Tết là một cái điều gì đó nó nôn nao, nó chờ đón. Còn đối với chị em mình cũng như là những quý vị phụ huynh á, thì Tết nó lại mang một cảm xúc khác. Đó là cái sự mong chờ, sự đoàn viên á, trông chờ con cháu quay trở về sum họp gia đình. Thì mỗi một cảm xúc đều có một cái sự đặc biệt hết. Thì hôm nay thì chúng ta cùng ngược thời gian trở về với năm 2017, xem từ đầu năm cho đến thời điểm này chúng ta đã có những cái cảm xúc vui buồn gì. Thực ra trong năm vừa qua thì chúng ta đã tiếp xúc với rất nhiều những cặp vợ chồng, và tất cả những câu chuyện của họ đều mang một cái thông điệp, cũng giống như mang một cái cảm xúc đến cho riêng bản thân của Vân cũng như với tất cả quý vị khán giả. Không biết là khi mà em tiếp xúc với những cặp vợ chồng vậy, em thấy như thế nào, cái cảm xúc em ra làm sao hả Thuận? Khi mà ngồi nói chuyện với cặp vợ chồng thì bản thân em lại học được mỗi một cặp vợ chồng một chút để trong cái cuộc sống hôn nhân của em sẽ hoàn thiện hơn nữa kìa. Đó. Và ngoài ra thì phải nói là có những cái khoảnh khắc mà không bao giờ quên được. Có nhiều cặp vợ chồng đã phải khiến em không thể nào đè Cầm nén nước được. mắt phải không? Mà có những lúc mà bị chị Vân phát hiện được. Thuận nó khóc kìa, Thuận nó khóc kìa. Mình cũng cảm thấy là cũng hơi mắc cỡ. Bởi vì mình dẫn trình mà cứ khóc vậy đâu có được. Nhưng mà cái cảm xúc không thể nào kìm được kìa. Nó vỡ òa và rất là nhớ. Cho nên bây giờ để thỏa cái nỗi nhớ của mình với lại khán giả đi, chị nghĩ là bây giờ mời quý vị khán giả chúng ta hãy cùng xem lại những khoảnh khắc rất là đặc biệt của các cặp vợ chồng xuất hiện trong chương trình Vợ Chồng Son 2017. Có một thầy giáo của em thì thầy đấy đã tặng em một cuốn tiểu thuyết. Thầy ấy chỉ nói với em một câu là em hãy đọc cái cuốn này và xem mình có hình bóng gì ở trong cái cuốn này không. Lần đầu tiên thì em cũng nói chung là mình chỉ đọc qua thôi, và khi mà em đọc đến lần thứ 3 thì em thấy là mình dường như là quá giống, đúng không? Tiếng chim hót trong bụi mận gai, đúng không? Dạ. Thế em có sợ không? Em cũng sợ rồi mình đấu tranh tư tưởng nhiều quá, và đôi khi thì mình nghĩ là hay là mình hy sinh cái hạnh phúc của mình để mà ước nguyện của anh ấy thành hiện thực. Nó cứ giằng co hoài, và đến một lúc thì em đã nói hết cho anh ấy nghe. Trong cái quãng thời gian mà nó quá dài như thế thì nó có nhiều khi mà cảm thấy mình vô vọng lắm, Không đủ sức để mà tiếp tục theo đuổi nữa, đúng không? thực ra thì có nhiều cái đến thời điểm này em cũng chưa có nói với nhà em biết. Khiến nhà em vào trong cái tu viện như vậy đó, thì em cứ hy vọng là anh sẽ quay lại. Xong rồi em ngồi ở đó, ngồi rít đến chiều, xong rồi anh gọi điện thoại, anh nói là em đã về chưa, mà em vẫn chưa về, em vẫn cứ ngồi ở đó, em vẫn cứ hy vọng là anh. Và rất là nhiều lần như thế, nhưng mà không làm sao mà em có thể nói được với anh là thôi anh ở lại với em đi. Em không nói được câu đó. Ba chồng em phải dùng một từ là ông rất là tuyệt vời, là em thần tượng ông dữ lắm, thương con thương vợ, tất cả lo cho gia đình hết. Cái lúc mà mẹ em mới mất á, là đàn ông thì trước mặt mọi người ông không khóc, nhưng mà lúc mà ở một mình là ông cứ hay lấy hình ra ông coi rồi ông khóc một mình ông. Ba có hay coi tivi không? Dạ có, ba hay coi Vợ Chồng Son, rồi hay coi Bạn Muốn Hẹn Hò. Thì tại sao mình không nhân cơ hội này mình nói cái lời yêu thương của mình với ba đi? Dạ nhân đây thì con cũng muốn nói với ba là thật sự là trong lòng con á, con thương ba rất là nhiều. Con cũng hy vọng là ba sẽ luôn luôn khỏe mạnh như vậy. Ba đừng có nói là mai tao chết nữa. Con sợ điều đó. Con không muốn ba mất. Con muốn mình có ba. Nhân cái buổi ngày hôm nay thì con cũng muốn cảm ơn ba mẹ đã hỗ trợ cho hai vợ chồng tụi con, và cũng thương yêu tụi con hết mình. Và trong cái thời gian tụi con sống chung với nhau thì nếu mà có chuyện gì tụi con chưa làm tốt thì cũng mong ba mẹ chỉ bảo tụi con nhiều hơn. Chị có thể tin được là đây là một đứa con rể mà không phải là rể, mà có thể là con trai của mình được. Tại vì nói chuyện với mẹ vợ mà cái ánh mắt nó giống như là nhìn mẹ mình vậy đó. Nhưng mà em rất là yêu anh. Và cái mong ước của em là mình sẽ vượt qua tất cả những cái khó khăn để mình đi đến hết con đường này.
Anh xin lỗi em thì từ trước đến giờ anh có làm gì sai hoặc là có một hành động thái độ gì khiến em không đồng ý thì anh cũng xin lỗi em. Bắt đầu từ ngày hôm nay và trở về sau anh sẽ thay đổi cái bản thân, tính cách. Ghê không đó. Chồng cũng hứa với vợ là sau này sẽ quan tâm vợ nhiều hơn, lắng nghe vợ nhiều hơn, rồi là hứa sẽ chăm sóc vợ suốt đời và không có nóng tính và thay đổi tính tình của mình nhiều hơn nữa. Xin phép. Cứ khóc đi, cứ khóc, không có gì phải giấu hết trơn trời. Bây giờ nè, muốn nói gì với chồng nói đi. Dạ, thông qua chương trình em muốn nói là anh muốn nhường nhịn em một chút. Ví dụ một ngày lễ nào đó, một ngày sinh nhật của em, đừng có làm em buồn. Nếu có cãi vã thì anh là người lớn mà. Xin lỗi trước. Đó. Xin lỗi trước. Xin lỗi trước. Bé mà phải nhường, phải thương em chứ. Trời ơi. Trong năm qua thì chúng ta tiếp xúc với rất nhiều những anh chồng có những cá tính rất là đặc biệt. Bên cạnh những cá tính đặc biệt thì chúng ta còn có những anh chồng có những chiêu trò rất là tinh quái, thậm chí là diễn xuất rất là hay để mà qua mặt những cô vợ của mình. Đó là mình quá bất ngờ, không hiểu tại sao họ lại quá xuất sắc như vậy. Ngay cả Thuận là một diễn viên và Phượng phải bái phục các chiêu trò của các anh chồng. Coi lại đi. Bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy cùng xem những khoảnh khắc mà trong đó các nhân vật chính là các anh chồng tinh quái. Chồng em là hậu đậu y chang Nobita vậy đó. Rồi vậy mà biến thái thì sao? Đâu kể cái chi tiết vậy biến thái đó. Nhiều lúc em đang nấu ăn nấu uống người bực bội lắm, nóng nực, cứ hay đi qua vỗ mông rồi cứ hít hỏi ảnh cứ suốt ngày xong cứ đi hít nói em như cục xì ke. Ông còn nhắn tin với khác giới, em hỏi thì bảo là em mở cái Zalo ra search xung quanh đấy có ai thì anh nói chuyện. Tôi bảo thật không? À không phải đâu, cái chị đấy là chị ở làm cùng cơ quan. Ít hỏi vòng hỏi vo cứ nói ra nói dối. Thế cơn điên em lên luôn, nó trò trận luôn. Xong mà viết đơn luôn, bảo cái tội là không thương vợ thương con, vợ ở nhà chăm con mà vẫn cứ ơi gái gú. Nhưng mà cái lúc em mang đơn ra thì ảnh có sợ không? Cũng có sợ, rồi cũng ơi tại vì ông cũng xin lỗi, anh bảo là anh có làm gì sai đâu mà anh xin lỗi. Bảo là nhắn tin với gái là sai rồi. Không, anh chỉ có giấu em thôi, anh có sai đâu. Đó. Giấu đâu có sai đâu. Sai chứ, không chịu xin lỗi. Thế em để đơn đấy, mai ông đi về, thế chẳng thấy đơn đâu. Ông bảo là em đưa đơn ra tòa rồi, nhưng tòa bảo là chưa đủ điều kiện để chia tay. Về bảo anh yêu em nhiều hơn. Chắc tòa này em tự tự diễn. Chứ thực tế là cái đơn thì em cho vào thùng rác rồi. Dạ, lúc em sinh đứa thứ hai thì em về quê em. Cái bạn em ở trong này mới gọi điện về. Ôi mày ơi sao thấy anh Đạt ổng đi làm về không có ổng ở nhà, toàn là đóng cửa không à. Xong em mới nói ủa ảnh đi làm về chắc mệt ngủ á. Không, khóa cửa ngoài mà. Rồi em thấy vậy cái em mới điên lên, em gọi điện cho ảnh cả 20 cuộc không bút máy. Hồi nhắn tin lại cho em là sao anh đi chơi mà em cứ soi mói anh vậy. Kêu, ôi em đâu nói gì đâu mà nhắn tin vậy trời. Em tức điên lên, em nói thôi ly dị đi. Nói ly dị em sợ. Tại sợ cái con ai nuôi. Nên là viện cớ là khi mình cưới thì có cha mẹ hai bên. Nên là muốn ly dị gì đó thì phải cũng có cha mẹ hai bên. Lấy cái do làm quà mà. Cũng làm quà thì thấy ông xin lỗi. Chồng em cũng dạng như là nói xạo, em cũng phát hiện ra. Sao em mới hỏi là sao nói xạo em. Thì ông kêu không có. Xong em tức quá em xách đồ em đi luôn. Ông đi tìm không được, xong rồi ông gọi điện thoại. Cái em cũng không nghe máy. Xong rồi ông lên trường chỗ em làm á, thì ông mới kêu là bây giờ sao muốn gì. Cái em bảo là muốn gì là muốn cái gì. Xong hồi kêu mày có nói không. Cái nói không. Cái nói giờ mày muốn tao chết đúng không. Nó, chết đi, chết đi. Xong anh chạy thẳng xe ra bờ tường ngay trường em, anh tông một cái gì đó. Trời ơi trời ghê vậy. Tường mà bể tường luôn nhưng mà ổng không bị gì hết. Xong rồi em chạy ra thấy ổng xỉu vậy sợ quá, cái cũng khóc. Kêu anh tỉnh lại, em biết lỗi thôi, em tha lỗi với anh. Rồi cái tỉnh liền. Rồi em xỉu luôn. Do ông xã là làm việc ở ngoài á, rồi cũng có đi với bạn bè đồ. Có bữa đi, xong rồi em mới điện thoại, em mới hỏi là đi đâu, ông xã nói là đi chơi. Cái em mới nói là đi karaoke hả. Cái nói đâu có đâu. Về cái em thấy ở trên áo có cái vết son á. Cái em mới kêu là ông xã dính son kìa. Làm gì có. Đâu áo dính son
son đâu. Cái thấy cái hết hồn, cái chạy vô buồng cởi áo ra ở trần luôn. Rồi sao? Cháu nó đâu có đâu, không biết sao ông xã dính son á. Mà cứ nói là đi chơi với mấy anh đi làm chung mà để cho bị dính son. Đó của cái anh làm chung đúng không? Em biết nữa, cái đó anh phải hỏi Hiếu, em không biết. Anh hát 2 khúc tặng vợ cho bớt nói xấu là em chút. Yêu anh thì em yên tâm, không trai gái khiến cho em buồn. Anh nói rằng anh yêu em, không thuốc lá thú vui rượu bia. Có anh đây cứ an tâm, có anh rồi cuộc đời anh lo. Hãy an tâm cứ vui đi, thời gian này giờ là cổ tiên. Trời ơi. Mọi người thấy những chiêu trò của mấy anh chồng dễ sợ không? Nhưng mà hả, chị em phụ nữ đâu có vừa. Người ta nói là dỗ ít gì có móng tay nhọn. Mấy cô vợ không hề thua một chút xíu nào luôn. Mà gọi là chiêu trò xử sự rất là mềm mỏng, rất là êm ả. Nhưng mà đến khi các ông chồng vỡ òa ra thì thôi, chuyện đã rồi, lộ hết rồi, anh đã bị bắt. Nói chung là cái móng tay này chẳng những nó nhọn mà nó còn có tẩm thuốc ở trong nữa đó. Bởi vậy ông nào cũng phải ngã mũ khâm phục. Đúng vậy đó. Và bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta hãy cùng xem lại những khoảnh khắc mà trong đó các cô vợ đã sử dụng cái móng tay nhọn của mình như thế nào để mà trị các ông chồng tinh quái. Cưới nhau về thì phát hiện chồng em hồi xưa thì đi chơi với em thì sạch sẽ thơm tóc mướt, sau khi cưới về thì cả tuần không chịu gội đầu mới em phát hiện. Em để ý có cái tự chủ động gội đầu không, để cái tuần không gội cái đầu mới nói sao không gội đầu, bị gào, bị nấm rồi tóc rụng. Ngày nào tới giờ tắm luôn đi gội đầu đi nha. Em không chịu giờ gội đầu nó cay mắt. Ủa, tức là em bị hội chứng sợ gội đầu phải không? Sợ dầu gội đầu vô mắt nó cay. Vậy quá vậy, giống em bé quá hả? Rồi anh không chịu gội rồi em làm sao? Tới giờ tắm là em nhảy vô em ngồi gội đầu. Nè đầu xuống gội. Cưới anh về ha, em thấy ảnh ngày nào không giận, ngày nào không có chuyện để giận. Chuyện nhỏ cũng giận, chuyện to cũng giận. Con người hay giận. Dạ đúng rồi. Nên là giận riết rồi em cũng mệt quá, em không có xin lỗi luôn, cũng không năn nỉ luôn. Nhưng mà anh có con anh biết nè. Con anh trong cái tuổi mà nó giận lên cái là nó nhảy đành đạch đó. Anh ấy có giống vậy không? Dạ y chang vậy luôn. Trời ơi! Có luôn hả? Con quá. Tiếc cho anh nghe coi. Nhiều khi đang đi chơi á mà có mỗi chuyện là chọn quán ăn hay là qua uống nước ở đâu thôi mà hai đứa mà không có thống nhất được là bắt đầu ảnh giận lên, nhảy xuống xe đứng ngoài đường luôn vậy á. Mà đứng ngoài đường có dãy đành đạch không? Dạ không, chỉ đứng ở góc vậy á, xong rồi mình khều cái lẫy rồi vậy, khều bên này cái lẫy bên này. Tại sao vậy? Em không biết nữa, giống như cái tánh của em giống như trong đầu em lúc nào cũng phải có một kịch bản vậy đó. Rồi tự nhiên chặt đường ra kịch bản này làm tức lắm. Đến giờ xong phải cấm mà nhậu về cái chửi phòng khách ngủ. Chửi mà có khi nào đánh Phú không? Trời dí hả đùm lum không dám nói lại đâu. Dí mà từ hàng xóm biết luôn mà. Dí tay không, dí tay không là có hung khí. Dí tay không, kêu đứng lại, đứng được tát thì sao? Không chạy. Lười bố cưng. Lười gì? Lười tắm. Tắm sống chứ không, tắm sống không đến nhau. Lười tắm. Ngày tắm mấy lần? Không, ngày nào cũng phải tắm ạ. Nói chung là mà mắc mới gì tắm xong hơi rịnh. Ông á tắm ông rơi nước cho vui chắc trước đến 2 phút. Trời ơi, rơi nước cho vui vậy hả? Ông vào ông trời kìa, ông đi ra cái xong người tắm xong em có từ chưa tắm. Gì đâu. Cái xong cái xuống bắt tắm lại, tắm xong lên hầu như thương à. Bắt đi tắm lại lần nữa. Để ông mới tắm sau bóng đó. Nhưng mà bình thường mà đi tắm mà vợ ngủ rồi á, lên là lên ngủ luôn, đâu có tắm. Hèn nó sẽ tắm á. Em thì em có sở thích là thấy người ta mà giết con gì là em mua con đấy về để em nuôi. Có lần em thấy cặp bồ câu người ta sắp thịt tội em mua về, cái em đi ong, đi lên trại về, cái vợ em mới nấu cháo bồ câu cho em ăn ngon ơi là ngon luôn. Xong rồi cái vợ em để em ăn xong hết, xong vợ em bảo là ngon không anh? Bảo ngon, bồ câu của anh. Rồi em bỏ lên phòng em ngủ. Vậy mà tại sao vậy mà em làm thịt bồ câu vậy? Anh nuôi mà con bồ câu nó cứ đi ra đi vào, xong nó vào nhà em nó ỉa tùm lum tà la hết. Em dọn mệt quá em nhăn ảnh, em nhăn nhiều lần lắm mà anh không chịu, xong rồi cái em mới xử luôn. Có một lần thì nó dối em để đi gặp người đó, nói là cho lên thăm anh của anh á là ở trên quận 12 á. Em nghi lắm, tự nhiên em đi mà trong làm sốt ruột nữa. Rồi cái gọi cho 2 cái ông anh ở trên nhà trên kia
Mỏi tí có lên đó không? Cái anh kêu đâu thấy tí gì đâu. Trời thiệt em xì khói luôn, nổi lỗ tai lỗ đồ lên hết. Xong rồi em đợi tới 7 giờ mới về, mà em có gọi nhưng mà thuê bao rồi em muốn điên luôn. Rồi cái em cứ ngồi gầm gầm ở nhà. Cái lúc đó về chị hẳn mặt hỏi đi đâu. Mình nói anh đi lên nhà anh Hải thiệt mà. Em làm cái choáng bể cái điện thoại. Hết rồi, tất quá rồi em chứ không hỏi. là bị lên gối rồi đúng không? Thì như là đưa chân lên đó mặt giờ có luôn. bao giờ bụp em tôi con hoài luôn. Chơi thôi. Ảnh á thì cái tật là mỗi lần mà cãi nhau là ảnh có thể gom tất cả những cái gì, chuyện gì mà không liên quan lại á, làm cho nó liên quan. Rồi xong rồi em đã không muốn nói tới rồi mà còn cứ nhai bên lỗ tai em, thế là em điên quá. Lần đó em là người chủ động kêu chia tay. Dạ. Thì lúc đó là ảnh chia tay, ok chia tay. Dạ. Tới cái ngày thứ tư bà đặt nhắn tin lộn qua điện thoại mình. Ý lộn đó, ý lộn. Dạ. Rồi cái em cũng không nhắn tin lại. Qua tới cái sáng ngày thứ năm thì mới bắt đầu lết vào bên nhà em. Lết bên nhà Năn nỉ xin lỗi các kiểu, nhưng mà lần đó em rất là cương quyết, em không có muốn quen nữa tại vì em rất là mệt. 2 năm đó mỗi lần cãi nhau là đòi chia tay, mỗi lần cãi nhau là đòi chia tay, cho nên khi đó em không định quen nữa, em rất là mệt mỏi. Thì lần đó ảnh năn nỉ lâu lắm mà ảnh khóc nữa. Em để anh khóc cho đã một hồi. Nó có vừa khóc vừa nói không Cưng? Đó là bụi bay vào mắt em thôi. Chị không hình dung được lúc mà em vừa nói mà vừa khóc, nước vừa mắt nói em vừa gì? rơi, em nói làm sao? Em nói Lúc đó chuyện nó lâu quá em quên rồi. ví dụ sao? Quen vợ em giờ nè thì em có quen một người nữa. Thì lúc đó thì em đi á thì em không nói người kia. Cái người kia nhắn tin hỏi em ở đâu thì nói em đang đi chơi. Cái sau đó thì cái vợ em á thấy điện thoại á đen á, giật máy nghe, nói hỏi người kia là ai. Rồi xong đó cái giận nhau luôn. Gian xảo lắm anh. giận nhau luôn. Dạ. Tại vì lúc ban đầu á là đang cầm điện thoại vậy nè, cái xong cái tự nhiên em thấy tin nhắn tới là anh đi chơi ở Long An vui không anh? Cái xong em nói quá, tự nhiên kêu anh không ha, cái em hỏi ai vậy, cái anh nói đồng nghiệp. Mà em biết không phải đồng nghiệp, tại đồng nghiệp thì sẽ gọi là anh Khải hay gì đó ha. Còn này anh ơi anh đi chơi vui không anh? Là em bực rồi, cái em mới nói là ai, cái ảnh im hoài luôn, cái em mới nói là Thả Thính thêm một người nữa hả? Cái ảnh im, cái xong cái em mới bảo ảnh là bây giờ gọi điện ngay cho cô đó, nói cô đó là bây giờ anh đang đi chơi với bạn gái. Nói trước mặt em như vậy á thì mới được, còn không là em bỏ về ngay lập tức, không đưa anh về khách sạn luôn. Gọi. mà lúc đó em cũng dự định trong lòng rồi là anh gọi không thì em cũng bỏ ảnh thôi, tại vì cha này gian xảo quá mà bắt cá hai tay. Nhưng mà em cố tình làm vậy để cho ảnh là vừa chia tay với cô kia mà vừa bị em bỏ. Mất cả chuyện. Dạ đúng rồi, em thích mà. Quá em hiền quá. Thưa quý vị khán giả, năm 2017 là một cái năm rất đặc biệt khi mà chương trình Vợ Chồng Son của chúng tôi được tiếp rất nhiều các cặp vợ chồng mà vợ Việt, chồng là người nước ngoài. Ví dụ như cái cặp vợ chồng mà em ấn tượng nhất là cặp... Đó chính là cặp vợ chồng mà anh chồng là người Cộng hòa Séc, đúng rồi, vợ là người Việt Nam. Đúng rồi. Anh ấy là tên Nam. Anh chồng bỉm sữa đúng không? Anh chồng bỉm sữa. Phải nói rằng là trước khi mà phỏng vấn cặp vợ chồng đó thì tôi cứ nghĩ rằng là tôi là anh chồng tiêu biểu của năm 2017. Tôi rất là tự hào về điều đó. Nhưng khi mà tôi phỏng vấn ảnh rồi, tôi chấp nhận tôi xuống số 2. Bởi vì anh quá tuyệt vời. Đúng đó, rồi, và bằng chứng là gì? Khi mà cái số đó được phát trên sóng truyền hình và sau đó là phát trên kênh MCV Media trên YouTube đó, thì là cái lượt view phải nói là khủng nhất từ trước tới giờ, phải nói. Không, nhưng mà cái anh chồng mà người Hàn Quốc với cô vợ người Việt á, em có nhớ không? Nhớ cái kết á, anh xin là cho anh được hát một cái ca khúc này. Đúng rồi, anh hát qua sao anh khóc luôn đúng không? Trời ơi, anh hát xong rồi anh khóc. Rồi tới dưới tôi nhìn thấy khán giả cũng khóc nè. Và trên sân khấu tôi cũng khóc. Còn cặp vợ chồng gì nữa? Còn một cặp vợ chồng người Úc mà anh chồng Úc cao thì cao 2 mét đó. Mà mê cô vợ hát nhạc bolero. Em nhớ rồi, cô đó là cô Thanh Tuyền. Rồi, bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta cùng xem lại các cặp vợ chồng đặc biệt mà Quốc Thuận và chị Hồng Vân vừa chia sẻ qua các đoạn clip sau đây. Anh ấy được gọi là Tây nước mắm. Cái gì? Tây nước mắm à? Tây nước mắm. Vì anh ấy bị bạn gái đầu tiên đổ nước mắm lên đầu. Wow, thiệt không? Vì chia tay rồi và sau đó thì gặp nhau với bạn gái mới thì chắc là ghen tị một chút. Là bị đánh ghen đó phải không? Dạ. Nước mắm thì ngon mà thì không sao. Trước khi có em bé thì sợ bị là thầy tả. Nhưng mà sau khi có em bé thì nhận ra là cái đó không thối lắm nha, không bẩn lắm. Thường thì người Việt Nam á là
thấy trẻ con người ta rất là thích, nghĩa là tới nựng mà thậm chí tới bồng. Dạ. Em thì em có ngại Nhưng không? mà em thì một phần thì thích cái này, vì ở bên Tây thì những mẹ Tây thì hơi gớm, không cho chồng chơi với con. Nhưng mà ở đây thì ngược lại, thì em bé thì sẽ được tiếp xúc với nhiều người thì không sợ lạ nhiều. Nhưng mà thỉnh thoảng thì những bà già ở chợ, tay của họ rất là bẩn nha, là mổ cá hay là mổ lợn thì đến và không nói gì hết và cứ làm như thế vào má của con thì hơi vô duyên thật. Những cái đó thì mất vệ sinh. Thực ra thì là hai vợ chồng mà chúng tôi nhìn thấy nhau đầu tiên là trên Facebook. Sau đó thì tổ chức gặp nhau ở một quán ăn. Ăn trưa xong thì đi hát karaoke. Thì có nghe tiếng hát của Tuyền và mê từ lúc đó. Anh, cái hôm đó là Tuyền hát bài gì mà anh mê vậy? Nhiều bài, là thực ra thì không nhớ những Không bài nhớ. nào. Nhưng mà mình có hát chung một bài là Lỗi Lầm. Lỗi Lầm. Nếu như bây giờ Thuận muốn yêu cầu hai người hát lại một đoạn thôi trong bài Lỗi Lầm được không? Ồ, nhớ lời nổi không? Qua ngày mai Có bao giờ em buồn để nhớ đến anh? Tình yêu ta lì tan vun vỡ khi đẹp đôi, vì sao thế anh làm gì cần lỗi. Đến rồi đấy. Em rất buồn, em nào có lỗi với anh. Có bao giờ anh dành tất cả vì em. Thực ra là mới gặp nhau mà chưa có lỗi lầm gì cả, nhưng mà hát bài đó là lì, đó là kỳ đúng không? Không, nhưng mà giọng của Tuyền hay quá, hèn gì anh mê liền đúng không? Đúng. Lúc mà em gặp chồng em á, là em có nghĩ đây là sẽ là người chồng của em không? Dạ em có nghĩ vậy. Giống như cái cảm giác của mình á, lúc đó em cũng ao ước là cưới chồng cuối 28 tuổi. Rồi ảnh cũng muốn cưới vợ cuối năm đó. Hai người hỏi nhau muốn khi nào cưới nhau thì hai người cùng đều trả lời là cuối năm nay. Thì thấy là đó là một cái duyên rồi. Vì hai người sắp ế rồi. Mình muốn Thảo thay đổi cái gì? Nói nhẹ nhàng. Nói nhẹ nhàng. Đổi gì nữa? Có thời gian để chơi game. Cho anh thời gian để cho chơi mình game. cho mình thời gian để chơi game hả? Không làm ăn nữa. Trời ơi, thương không làm ăn. Là em muốn kể là khi mà tổ chức đám cưới ở Hàn Quốc theo cái kế hoạch là ông xã sẽ hát tặng cho vợ một bài sau khi mà làm lễ, nhưng mà do cái kỹ thuật bị trục trặc ở nhà cưới nên cuối cùng không có hát được. Nên là em muốn nhân cái chương trình này ông xã phải hát tặng em lại cái bài đó. 모두 다 주고 싶어 널 위해서라면 오직 나만이 네 가슴에 숨 쉴 수 있게 날 모두 다 갖고 싶어 또 다른 나처럼 아주 작은 슬픔까지도 느낄 수 있게 널 닮아가는 나의 모습은 언제나 날 향기롭게 해 내게 눈물 나게 아름다운 너 하나만으로도 너무 감사해 난 행복해 널 나에게 준 이 세상 끝까지 너를 사랑해 영원히 변하지 않은 지금 이대로
Trong cái chương trình Vợ Chồng Son này, đố quý vị biết là Vân ấn tượng nhất ở cái phần nào không? Đố mọi người biết luôn, đố em luôn. Đố ấn em tượng luôn. nhất là cái phần mà vạch mặt nhau đúng không? Không. Ủa gì hả? Hay là thích nhất là những cái khoảnh khắc mà cô dâu hoặc là chú rể ngồi tại đây và tâm sự với cha mẹ của mình, hoặc là gửi những cái điều gì đó cho các người thân của mình. Cái đó thì cũng ấn tượng, nhưng mà thực ra đó là cái điều kiện ắt phải có cho chương trình Vợ Chồng Son, đúng không? Ủa gì chứ chị, thú vị cái gì? Nhưng mà còn một cái điều thú vị á, ngoài cái bố cục của chương trình đó là ông mụ Quốc Thuận, đúng không? Mọi người công nhận không? Thiệt, tôi không biết tại sao. Thuận mới đầu á là những cái lời chúc từ đáy lòng của Thuận. Khi mà các cặp vợ chồng hiếm muộn á thì Thuận chúc. Rồi sau đó thì tin về liên tục là các cặp đó đã có thai. Dạ. Rồi cái tự nhiên cái thành ra cái tên ông mụ nó xuất hiện từ năm thứ 2 của chương trình, là bắt đầu là Thuận có cái tên là ông mụ rồi. Và cái người đặt cho tôi một cái nickname phải nói là đáng yêu như vậy đó chính là đây nè, đây nè. Tự nhiên nó dễ thương, dễ sợ luôn. Và nhân đây thì phải nói là xin chia sẻ luôn là liên tục Thuận cứ được nhận những cái tin nhắn của các cặp vợ chồng không có cơ hội được đến với chương trình Vợ Chồng Son. Anh nào là anh Thuận ơi, hai vợ chồng em đã lấy nhau nhiều năm rồi nhưng mà khó khăn là chưa có con, em muốn nhờ anh chúc cho em một cái lời chúc. Và sau đó làm vài tháng sau Thuận đã nhận được những cái tin phản hồi, đó là những cái lời chúc mà tích cực, có như phải là mang đến cho họ tức là những có cái kết điều quả đúng, đúng có không? kết quả. Phải nói là mình vui lắm chị, vui hạnh phúc lắm. Bây giờ kìa. nè, bữa nay năm hết Tết đến, coi như tổng kết một năm của mình. Chị em mình mời khán giả xem clip tổng hợp về các cặp vợ chồng son có tin vui đi. Để em nói về vấn đề em bé thì rồi. nói chung là cũng không phải là mê tín, nhưng mà em cũng xem rất là nhiều chương trình Vợ Chồng Son trước rồi, thì em được nghe là anh Quốc Thuận giống như là một ông lời nguyền, gọi là lời nguyền vậy đó. Dạ, là như một lời nguyền vậy, là hễ là cứ anh chúc cho cặp đôi nào là cặp đôi đó sẽ sớm có em bé và có em bé ngay á, nên là tụi em cũng mong anh Quốc Thuận có thể chúc cho vợ chồng em được như vậy. Trời ơi, chúc hai Thuận ơi. chết rồi. Ê, có khi nào mà ở châu Âu người ta thỉnh luôn mà chúc ra cái đầu con ông trời. Ông Phúc. Rồi, nhân đây thì anh cũng xin chúc cho hai vợ chồng em sau chương trình này về, các em sẽ có một tin vui. Sẽ có một em bé khỏe mạnh, kháu khỉnh ra đời. Có em bé chưa? Dạ chưa. Chưa có con gì, có muốn có con liền không? Dạ hai chồng em đang mong. Thôi trước tiên là anh chúc cho hai vợ chồng em sau chương trình này về nhà mau chóng có một em bé kháu khỉnh ra đời. Thì anh Quốc Thuận xin chúc cho hai em mau sớm có tin vui và một em bé khỏe mạnh, đáng yêu sẽ ra đời trong năm 2017. Xin chúc cho hai em sau khi ra về sẽ có một tin vui, một em bé kháu khỉnh sẽ chuẩn bị sẽ xuất hiện trong nhà của hai bạn, sẽ mang đến niềm vui và hạnh phúc cho hai vợ chồng càng thêm khăng khít. Anh cũng xin chúc cho hai em mau sớm có tin vui nghe, và mọi điều tốt lành sẽ đến với hai vợ chồng. Đó, em muốn có trong năm nay luôn không? Dạ, bọn em cũng muốn có sớm. Thôi chúc hai em mau chóng có tin vui. Dạ, em cảm ơn chị. Rồi chúc cho các em luôn luôn hạnh phúc và chuẩn bị chào đón một em bé kháu khỉnh ra đời nha. Dạ, em cảm ơn chị. Và bây giờ thì hai chị em chúng tôi, Hồng Vân và Quốc Thuận, xin trân trọng chúc mừng quý vị khán thính giả gần xa của chương trình Vợ Chồng Son một năm mới sức khỏe, hạnh phúc.
nói tán tỉnh rất là ngọt ngào. Anh muốn bảo vệ em khỏi cơn gió lạnh đêm nay. Anh không chào tạm biệt em nữa, anh đi luôn đây. Em rất là sốc, em bảo lẽ ra anh phải ở Việt Nam, bây giờ tại sao anh lại ở Campuchia? Chắc ông này khùng quá rồi không? Vì em thì ghét là ăn càng nhiều cho trả tiền bỏ tức. Ông 4 tháng sau thì anh gọi về em hỏi là có đồng ý lấy anh không? Xin hẹn gặp lại các bạn vào mỗi tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Còn bây giờ chúc mừng năm mới.